Đây là chương trình Khéo dùng tiền của đài Liêu Sài Gòn TV. Chúng tôi là luật sư Tô Nguyễn CPA và tôi là Ngọc Tịnh. Xin chân thành chào quý vị khán giả của đài Liêu Sài Gòn TV. Xin thân chào khán giả của đài. Hôm nay chúng tôi có được một người khách cũng những tuần trước đã có mặt ở đây nói chuyện với quý vị về vấn đề banking, ngân hàng. Hôm nay anh Paul Lee sẽ trở lại nói chuyện với chúng ta về vấn đề những điều kiện làm sao để mà qualify, tức là đủ điều kiện để mà vay những cái nợ về thương mại. Anh Paul Lee là phó giám đốc, vice president và cũng là general manager của ngân hàng Unity Bank ở tại Garden Grove. Chúng tôi sẽ nhờ anh Paul Lee introduce himself to the audience. Once again, thank you so much for inviting me back. I'm glad to be here, and hopefully we can have a fruitful conversation and hopefully help to many others as well. Thank you. Mr. Lee, today we'll talk about loan qualification, commercial loan qualifications, which is very popular in the Vietnamese business community. What are the criteria that we need to have, a borrower need to have to qualify for a commercial loan? Sure. Kính thưa quý vị, hôm nay ông Paul Lê cũng như là anh Anthony Tuấn Nguyễn sẽ hỏi những cái câu hỏi làm thế nào để chúng ta có thể được đầy đủ điều kiện để mà xin một cái loan để làm business, là kinh doanh cho quý vị. I guess it needs to be a business owner. It cannot be a consumer product. When we're talking commercial credit facility, it needs to be a business owner. Minimum, we look at bank and mainly look at minimum year and a half to 2 years of business history. That is required. Unlike SBA, commercial loan is a little bit more different, more stringent. We require financial information. These 2-year histories there to support a type of loan that they're asking for a purpose. Ông Paul Lee có nói rằng là điều kiện đầu tiên hết là mình phải là người chủ của cái kinh doanh của mình, và đồng thời mình phải có 2 năm để kinh nghiệm để mà apply cái loan, không có giống như là trong cái SBA loan. SBA loan thì nó dễ dàng hơn. Are there any industry that the bank prefer over other industries? Say like a commercial real estate loan, or a business with inventory, or a manufacturing company? Sure. I think all the banks, we like to involve, each banks are different. Each banks like to involve in that we are familiar with. Especially our Unity Bank, we are a community bank. We like specialize in small business product, such as a small business owner owning a product like real estate or business or even expansion. So anything that relates to that, when we talk about small business and SBA scale, up to we were talking about up to a revenue of 100 million. I think many people will qualify as a small business owners. Cái câu hỏi là thường nhà băng thì họ thích những cái loại nợ nào, thì ông Paul Lee nói rằng là nhà băng thường có những cái loại loan khác nhau, chẳng hạn như là nợ nhà đất, hoặc là để phát triển cái kinh doanh của mình. Mình có thể phát triển, có những cái kinh doanh những món nợ lên tới 100.000 mà 100.000. 100 triệu. 100 triệu. That's too much money for us to say. Yeah, 100 triệu cho một nợ để mà mình có thể phát triển kinh doanh của mình. Cảm ơn anh Tuấn. So once you turn in the application, what does credit score or guarantee by the owners have to do with the loan application? With the loan application in, we will determine the business as a whole, the business history. Then we'll look into also individual guarantor, depend on the ownership of the entity. If it's a corporation individually owned, or even sole proprietor or LLC in that matter, major shareholder will apply as a personal borrower. Now, we consider a non-recourse or recourse loan. Now, non-recourse, when we talk about non-recourse, is guarantors are guaranteeing. When you say non-recourse,
the borrower is not, the guarantors are not guaranteeing the loan. So dependent is a recourse or a non-recourse will determine the credit score of the individuals. I see. And which loans are non-recourse and which loans are usually a recourse? Normally, once again, each banks are different. For Unity Bank as a community bank, we would like to have a small business owner operating the business. Then we'd like to have a major shareholder. We'd like to have the guarantors coming in as a individual. Now, but as for the real estate transaction, depend on the ownership and depend on the cash flow, and also dependency of the cash flow, the making payment. If the guarantor is not needed, then it could go considered as a non-recourse on the loan. Ok, cái câu hỏi là những người business owner có thể rằng là mượn tiền với có thể guarantee bởi cái real estate là địa ốc, hoặc là số tiền, hoặc là tùy theo credit score. Thì có hai loại. Có loại thì là mình có thể đòi hỏi người ta guarantee bằng cái địa ốc, mà có loại thì không cần phải guarantee gì cả. Thì có hai loại như vậy. Thì nhưng mà cái credit score của tất nhiên là cái điểm tín dụng của người chủ cũng rất là quan trọng trong cái vấn đề xác định cái vấn đề cái loan của mình có đầy đủ điều kiện hay không. So when you let's go back to the guarantee question. Say you have an LLC with 4 members. Each has 25% interest. When the LLC apply for a loan, do they all have to submit application? Do they have all to be also guarantors? Once again, it's all depend on the product, and also depend on the loan. Also, let's say borrower has a very strong net worth, and as well, so they are involved in many of the business transactions. Some borrower or guarantor do not want to extend their credit to some of the transaction. Let's say the transaction is only $1 million. There's a 4 managing member. They feel that it's very small enough that their guarantee is not required. They will sometimes ask for withdrawal of the guarantee. So it's a case by case, but normally it's a 25% of the ownership. The bank normally requires a personal guarantee. But if it's smaller, then sometimes we can waive that as a minor shareholder. Ông Paul trả lời cho cái câu hỏi của anh Tuấn là nếu một cái LLC có 4 người member, có 4 người làm chủ, thì mỗi người là 25%. Vậy có cần thiết phải đòi hỏi 4 người đó cùng là bảo đảm cho cái loan của mình hay không? Thì ông Paul nói rằng là tùy theo mỗi cái loại loan. Nếu mà có thể cái loan chỉ có 1 triệu mà 4 người mà họ cảm thấy họ có đầy đủ những cái điều kiện của họ, những cái số tiền quá nhỏ, thì họ không cần phải đòi hỏi cả 4 người cùng phải guarantee. Tuy nhiên nếu mà tùy trường hợp, có những cái lúc thì nhà băng lại đòi hỏi cả 4 người cùng phải bảo đảm, hoặc là có thể chỉ cần một người chính bảo đảm cũng đủ rồi. So when a member guarantee a loan, does it mean that for some reason the LLC default on the loan, the bank can go after each member? I guess individual guarantee means they're personally liable for extension of the loan. So therefore, we don't want to pit the bank's going to go after individual. But I guess in case a loan is default, then primary source of pay of the collateral will be their business or the real estate. Then after that, it's their shortfall. Then we'll extend that work out with the guarantor. So their guarantee will be valuable to the bank. Theo anh Tuấn nói rằng là nếu mà trong cái trường hợp mà người chủ mượn nợ không có đủ trả tiền hoặc thì như thế nào, thì ông Paul nói, rồi nhà băng có thể tịch thu cái tài sản của người ta hay không? Thì không hẳn là nhà băng nào cũng tịch thu cái tài sản, nhưng mà nhà băng cũng gọi là kiếm cái người mà đã bảo đảm để mà có thể kiếm những cái cách nào đó để họ có thể trả tiền cho mình, chứ nhà băng không có nhà băng nào có muốn lấy cái tài sản của họ hết.
What is a normal loan to value? Say for like building a commercial building for a business, what's the normal LTV? Sure. Norm is many banks prefers as 65% the loan to value of the property, and that means every $1, 65% loan is going to be down payment. There's 65% down the value of the property that will be there. So we look at 65% that's norm, but sometimes based on the property or even a strength of credit, we can extend up to 70%. So each banks are different of their credit requirement, but our bank would do 65%, 70%, but we normally prefer 65% loan to value. I see. Thường thì cái số tiền để mà có thể down, để mà mượn cái loan là hoặc là mới mua một cái business mới đối với nhà băng, thì ở Unity Bank họ chỉ có thể vẫn thích là 65% để họ cho mượn cái mượn nợ khoảng 65%, tất nhiên là 35% down. Nhưng mà thỉnh thoảng họ có thể cho mượn hơn một tí nữa là 25% down, tùy theo cái credit tín dụng, điểm tín dụng cao, hoặc là cái vấn đề mà tài chính bảo đảm được mạnh mẽ, thì họ có thể giảm thiểu cái vấn đề mà đòi hỏi cái down của họ. What is a debt service coverage ratio? Can you explain that to the audience? Oh, sure. This is a very hot topic for many regulators as well. Once again, is debt to the coverage is a requirement for each loan. How can they get service? Our bank is a 1.25, but each banks are different. Once again, they could set up the requirement. $1 debt, how much income you could have? Normally, so we say every $1 of the borrowing, there should be able to 1.2 coverage. Needs to be there to cover the income to cover the debt, basically. I see. Tất nhiên là anh Tuấn có hỏi rằng là nếu mà mình có cái làm sao để món nợ của mình có thể trả nổi mình trả nổi cái sức của mình như thế nào, thì đối với nhà băng thường tất cả nhà băng họ đòi hỏi từ là 1.20 hoặc là 1.25 mới đủ khả năng để trả cái món nợ đó. Thì nếu mà người ta không có đủ cái income để mà họ trả tiền, hoặc là cái tiền là tiền thâu vào của cái business đó, thì cái nhà băng họ thường họ đòi hỏi là 1.20 hoặc 1.25 tùy theo. Chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Khéo dùng tiền của đài Lương Thực Sài Gòn TV, và đề tài hôm nay là Commercial Loan Qualification. Chúng tôi xin hẹn quý vị gặp lại quý vị trong những chương trình kỳ tới. Chúng tôi xin cảm ơn anh Paul Lee đã có mặt hôm nay, và xin mời anh Paul Lee say a few words to our audience. Sure. It's always a pleasure to be on Little Saigon TV to share about the loan product, as well as at the same time, hopefully this event can be helpful to some of our small business owners to not be timid, but I think it's going to be easily approachable. And also, you have a question, let us know, or we can be a service at your needs. Thank you. Dạ, ông Paul đã cảm ơn quý vị, và nếu mà quý vị có những cái câu hỏi gì về vấn đề kinh doanh mà cần mượn nợ thì xin liên lạc với chúng tôi, hoặc là có những cái câu hỏi gì thắc mắc về những cái vấn đề nợ kinh doanh thì xin cứ việc liên lạc thẳng với chúng tôi. Cảm ơn quý vị nhiều đã theo dõi chúng tôi.